cười vui dữ vậy cưng, tự nhiên nằm ăn xà beng cái mùi kỳ quá nên cười hoài hay con. cái mùi giống cái mùi của con không? Cưng ăn sầu riêng nè, ngon không? Một con vịt vậy nghe cái cách. Ngon không? Ăn sầu riêng ngon không? Tự nhiên hả, không cười sặc sặc hoài vậy hả? Ăn cái đó lạ quá hả? Bữa nãy tự nhiên cho ăn cái gì? Gì? Chị quên nói chuyện hả? Nói dai vậy? Hả? Một cơn dịch xề cái hơi cay cắn. Nó kêu gần cắp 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 cắp. Bữa nay chắc ăn cái nó mắc cười quá tự nhiên ngồi cười. Cái gì mà bụng bụng hả? Nè trải này lên con cũng đẹp quá nè. 7-8 gắt lộn số lắm hết trơn rồi. Tại nãy nó nguyên nó sắp nguyên vậy hồi sắp cho nó luôn. Một hồi gắn vô luôn. Tại nãy nó gắn cặp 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 vậy nè. Gắn gắt cặp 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 vậy luôn. Gì? Gì? Trời ơi. Ăn sầu riêng ngon không? Giờ này mấy giờ rồi mà chưa chịu ngủ mà còn hu hu với hu hu.